Ở video này, chúng ta đã biết cách sử dụng AI để tìm ra từ khóa ngách mà ngay cả những công cụ nghiên cứu từ khóa trả phí cũng không thể làm được. Nhưng mà khi các bạn đã có từ khóa rồi, thì làm sao các bạn có thể xác định được mục đích tìm kiếm của khách hàng thật sự đằng sau từ khóa đó? Có phải là các bạn sẽ thường phỏng đoán dựa trên kinh nghiệm của mình không? Nhưng mà tốt nhất là các bạn nên xoay ngược vấn đề lại 180 độ và nhìn theo góc nhìn của khách hàng. Đó chính xác là những gì mà mẫu prompt trong video này sẽ thực hiện. Ý định tìm kiếm hay còn gọi là search intent là rất quan trọng, bởi vì nó giúp chúng ta có thể điều chỉnh nội dung của mình phù hợp với những gì mà khán giả thật sự đang tìm kiếm. Thuật toán gần đây của Google cũng cho thấy những cái nội dung mà càng sát với lại search intent thì nội dung đó càng được ưu tiên ở trên bảng xếp hạng tìm kiếm của Google. Cái mẫu prompt trong video này sẽ tạo ra phân đoạn khán giả chuyên sâu, mô tả về nhóm khán giả đó và trạng thái nhu cầu của họ là gì. Đặc biệt hơn hết là ChatGPT còn đưa ra các từ khóa mà phân khúc khán giả đó có thể sử dụng trong quá trình tìm kiếm của họ. Rồi, giờ mình sẽ đọc mẫu prompt này dưới dạng tiếng Việt nha. Bạn là một chuyên gia SEO, trang web của tôi ngoặc nhọn Site Topic, khán giả ngoặc nhọn Audience, phân khúc đối tượng theo nhu cầu, mô tả từng phân khúc, xác định trạng thái nhu cầu của họ và liệt kê các cụm từ tìm kiếm. Trình bày dưới dạng bảng. Hãy trả lời bằng tiếng Việt. Ở đây mình sẽ demo trực tiếp trên lĩnh vực mà mình đang làm. Do vậy phần Site Topic mình sẽ ghi là lò hấp nướng cho nhà hàng, còn khán giả dĩ nhiên sẽ là đầu bếp chính. Enter thử nha. Các bạn có thể thấy là các cột mà chúng ta đã nhận được hầu hết nó đã giúp bạn phân đoạn các đối tượng cụ thể và các từ khóa mà đối tượng có thể sử dụng. Nhưng nếu mà bạn vẫn chưa thấy đủ thì chúng ta vẫn còn 2 prompt nữa để sử dụng ngay bây giờ. Cái prompt đầu tiên là dùng để mở rộng từ khóa. Các bạn chỉ cần soạn là hãy cung cấp cho tôi thêm 20 từ khóa nữa cho mỗi khán giả. Dĩ nhiên là ở đây các bạn có thể sử dụng là 30, 40 hoặc là 50 từ khóa. Nhưng mà theo kinh nghiệm của mình thì các bạn chỉ nên sử dụng 15 hoặc là 20 từ khóa thôi. Bởi vì nếu mà yêu cầu ChatGPT đưa ra quá nhiều từ khóa thì khả năng cao là nó sẽ bịa thông tin để cung cấp cho chúng ta. Cái mẫu prompt thứ hai là chúng ta sẽ dùng để đào sâu phân đoạn khán giả hơn. Lúc này mình sẽ dùng câu lệnh là vui lòng chia nhỏ khán giả thành các phân đoạn cụ thể hơn. Ở đây các bạn có thể thấy là khán giả của chúng ta tiếp tục được chia nhỏ hơn nữa. Do vậy chúng ta sẽ có nhiều phần nội dung hơn để đề cập đến đối tượng khán giả này. Đây là một điều tuyệt vời để các bạn có thể khám phá khán giả của mình một cách sâu và rộng hơn nữa. Và nó cũng cung cấp cho chúng ta nhiều thông tin hữu ích và vô cùng cụ thể để có thể thực hiện chiến lược SEO của riêng bạn. Khi mà đã có thể sử dụng AI để tìm và phân tích từ khóa thì việc tiếp theo là chúng ta sẽ dùng AI để tạo ra kế hoạch nội dung cho SEO. Và video sau mình sẽ nói về chủ đề này.